Video này sẽ đưa bạn khám phá một dân tộc du mục rất khác biệt, vẻ đẹp độc đáo của tộc người Bakhauri. Họ hiểu rõ cách thích nghi với môi trường. Sự thích nghi này không chỉ thể hiện ở động vật và thực vật mà còn phản ánh trong lối sống và phong cách kiến trúc của họ. Hãy xem họ xây dựng một ngôi nhà ấm cúng giữa những tảng đá chồng chéo và địa hình cao thấp hiểm trở như thế nào. Bạn chắc chắn sẽ kinh ngạc. Họ tận dụng tài nguyên địa phương, vận dụng trí tuệ và kỹ năng của mình để tạo dựng tại nơi đây một mái nhà thực sự thuộc về họ. Hôm nay là ngày thứ 2, gia đình bác chuyển đến nơi này. Hiện tại anh đang cải tạo không gian dưới tảng đá lớn để làm nơi trú ẩn. Hang đá này nằm rất gần con sông, dòng nước xiết đã nuôi dưỡng nhiều thế hệ du mục. Khung cảnh xung quanh vô cùng trong lành, mùa xuân trên dãy Zaro tràn đầy sức sống. Trong gia đình này, mỗi một người đều có vai trò và trách nhiệm riêng, họ nương tựa lẫn nhau. Bác chịu trách nhiệm xây nơi trú ẩn, đôi khi phụ nữ cũng tham gia những công việc trong khả năng của mình để che mưa chắn gió. Anh xếp những mảnh đá vụn, tạo thành một bức tường dưới tảng đá lớn, nhằm tránh ban đêm, trong bóng tối không may trượt ngã xuống vực. Người Iran rất thích uống trà đen, dù ở nhà hay ngoài trời. Họ luôn mang theo một bình ga nhỏ, trên bình có một giá đỡ nhỏ, đặt một ấm nước lên là có thể nấu trà. Khi uống trà, người Iran ăn kèm đường viên, khác với phần lớn các quốc gia cho đường trực tiếp vào trà. Họ cho đường vào miệng trước rồi mới uống trà. Điều này không có lý do đặc biệt nào, có lẽ chỉ là thói quen khẩu vị hoặc là một kiểu thưởng thức rất riêng. Thử nghĩ xem, một nhóm người ngồi quây quần trên thảm, giữa là bộ trà đơn sơ, miệng nhấm nửa viên đường, tay cầm tách trà nóng hổi, kể cho nhau nghe những câu chuyện đẹp đẽ, thật là một cảnh tượng thư thái biết bao.
Hiện tại nơi ở tạm thời của Bắc đã hoàn thành được một phần, chỉ cần xây xong bức tường bao là có thể tránh được đá từ trên núi lan xuống gây nguy hiểm. Người Iran rất thích ăn cơm hấp kèm bánh. Cách nấu cơm tương tự cơm trắng, nhưng họ nêm thêm muối và dầu. Muối được cho vào khi ngâm gạo, còn dầu được cho vào khi nước trên mặt cơm vừa cạn. Đối với những đứa trẻ chăn nuôi lớn tuổi hơn, nếu muốn học tiếp sau 10 tuổi, chúng phải đến trường ở thị trấn. Khi học tập tại thị trấn, các em có thể tiếp cận nhiều kiến thức và kỹ năng hơn, nhưng điều đó cũng đồng nghĩa với việc rất khó quay lại cuộc sống du mục cổ xưa. Do thường xuyên di chuyển giữa các vùng núi, mỗi nơi dừng chân họ đều dựng hoặc tận dụng tài nguyên tự nhiên để làm chỗ ở. Vì vậy họ cần một phương pháp xây dựng hiệu quả và dễ thực hiện. Họ dùng đất trộn với nước và mùn gỗ thành bùn, chát vào các khe đá, giúp tăng độ vững chắc và khả năng chắn gió. Cả gia đình cùng chung tay sẽ rút ngắn đáng kể thời gian xây dựng. Bầu trời xanh thẳm, đá núi kỳ vĩ, cỏ cây thưa thớt, dòng nước chảy xiết. Sống trong môi trường như vậy cũng có nét thú vị riêng. Nghe tiếng nước chảy róc rách, tôi cảm thấy tâm hồn mình lắng lại. Ở đây không có sự ồn ào của thành phố, không có tiếng xe cộ náo nhiệt, chỉ còn lại âm thanh của thiên nhiên. Tôi nhắm mắt và lặng lẽ cảm nhận khung cảnh này, cảm nhận vẻ đẹp thuần khiết của tự nhiên. Trong mắt Bắc, bọn trẻ còn nhỏ nên không ép buộc lao động, nhưng chúng đã bắt đầu học cách đóng góp sức lực của mình. Dù quá trình này có phần vất vả, trong xã hội hiện nay nhiều đứa trẻ đã quen với video ngắn, trò chơi điện tử và văn hóa tiêu dùng, mà quên đi tầm quan trọng của lao động gia đình. Đây có lẽ là một vấn đề xã hội đáng suy ngẫm. Hãy tiếp tục theo dõi cuộc sống du mục của gia đình Bắc.